thương lắm quê mình, thương một miền quê nắng cháy da người, mưa dầm bão lũ. Một gói mì tôm ấm lòng khi đói, vang tiếng ai kêu lũ lụt đêm dài. Thương lắm quê mình, miền Trung của tôi, áo tơi mẹ gánh những mùa mưa nắng. Quê hương ơi đã bao đời vẫn vả, lũ lụt về chẳng biết mấy vùng quê. Thương mẹ già, thương lắm các em thơ, dòng sông quê quặn thắt mùa nước lũ. Bên Cầm Ngoại, xã Phong Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là An Thị Chín, chủ nhiệm câu lạc bộ nhạc xưa Sao Mai. Hôm nay đại diện cho câu lạc bộ nhạc xưa Sao Mai cùng với anh em đoàn thiện nguyện 14 người là quản viên và thành viên cũng như là con em của trong câu lạc bộ đến đây để thay mặt cho câu lạc bộ nhạc xưa Sao Mai, những người có những trái tim nhân hậu và tấm lòng nhân ái mang những món quà đến cho bà con xóm lốt. Kính thưa bà con, cô bác, xóm lốt thôn Minh Cầm Ngoại, xã Phong Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình. Câu lạc bộ nhạc xưa Sao Mai là một câu lạc bộ yêu ca hát, dành cho những người yêu âm nhạc. Và hôm nay đoàn thể nguyện của câu lạc bộ nhạc xưa Sao Mai thay mặt cho câu lạc bộ đến đây để tặng cho bà con 150 suất quà, để cũng rất mong bà con có những cái món quà này để có một cái cuộc sống ổn định hơn sau những cái trận bão lụt cũng như là ảnh hưởng về thiên tai trong những trận bão vừa qua. Tính đến thời điểm này lụt đã quá đi hơn một tháng, những cuộc sống của bà con đang còn bần rộn, chưa hoàn thiện được cuộc sống thì cuộc sống được lớn đâu. Hôm nay thôn xóm lốt xã Phong Hóa được có nên tình cảm của các quý vị của đoàn thiện nguyện câu lạc bộ nhạc xưa Hoa Mai đã đến tặng quà giúp đỡ cho bà con nhân dân ở đây. Đây là một món quà rất ý nghĩa nhằm động viên bà con sớm khắc phục hậu quả sau trận lũ vừa qua. Một lần nữa thay mặt cho bà con nhân dân thôn xóm lốt xã Phong Hóa xin gửi đến câu lạc bộ nhạc xưa Hoa Mai cùng tất cả các anh chị đội trung đoàn lời kính chúc khỏe, lời chào và lời cảm ơn sâu sắc nhất. Và kính chúc trung đoàn chúng ta trong hoàn cảnh thuyền quân đồng minh gặp nhiều may mắn và hạnh phúc trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Thương lắm quê mình miền Trung của tôi, áo tơi mẹ gánh những mùa mưa nắng. Quê hương ơi đã bao đời vất vả, lũ lụt về chẳng biết mấy vùng quê. Quay đây nè, quay mặt đây nè, cố gắng vượt qua mọi khó khăn cuộc sống.